Xin chào anh em, hôm nay tôi sẽ giới thiệu với anh em cách setup một chuồng Leopard Gecko tiêu chuẩn và tối ưu dành cho học sinh sinh viên Dubai. Điều đầu tiên là chúng ta cần một chiếc bể 50-50 x 45 nhá. Đây là một chiếc bể là tiêu chuẩn cho một cặp Gecko sinh sản đấy, nuôi đến chết luôn. Thứ nhất là một bao đất tạo hang excavator, đất sa mạc xịn, không chất phụ gia và không có một tí hóa chất nào trong này cả. Khai thác trực tiếp từ sa mạc về nhá. Cát trải nền, hoa cây giả, background cho tùy của quả luôn. Cái hang đủ cho 2 con nằm. Chúng ta có nhà thì chúng nó cũng phải có nhà. Làm sao chúng ta phải tạo cho chúng một cái phúc lợi tối ưu nhất có thể. Để sau này nó còn đẻ trứng, chúng ta còn khai thác. Cần một chiếc bát ăn và một bát uống nước. Chúng ta nên chọn chiếc bát ăn là thành cao để sau này dế với sâu là không bò ra ngoài. Một chai farm tạo hình, thực phẩm bổ trợ, canxi và vitamin chuyên dụng cho bò sát. Hôm trước đi qua bãi rác nhặt được khúc cây, trông vớ vẩn thôi nhưng mà tí vào chuồng là khá đẹp. Anh em đợi nhá. Và bây giờ bắt đầu thôi. Điều đầu tiên chúng ta dán background trước. Cái công cụ để dán background của chúng ta là cần một chai silicone này. Anh em vào keo nhớ là vào sát mép. Vào sát mép background nhá. Không sau này dế với sâu nó chui về nó tử vong trong này là dở hơi lắm đấy, là mùi lắm đấy nhá. Hang này. Đây, cái xe farm bên đấy tôi giới thiệu anh em đây. Farm tạo hình. Chúng ta sẽ xịt vòng quanh hang để tạo cho nó một cái điểm mấp mô. Ở đây, trong lúc xịt farm thì chúng ta nên tạo một cái hang xịn bên cạnh chúng nó chơi bên này. Cứ xịt thôi, anh em cứ xịt bét nhè đi. Rồi, và chúng ta đợi khô keo thôi. Đấy, sau khi farm khô thì anh em bắt đầu đến tiết mục đắp hang nhá. Anh em cứ nắm bé bé một này, cho nó chặt tay cho cô độn liên kết càng chắc thì sau này nó càng vững. Sau khi đắp đất tạo hang sau tùy anh em nhé. Anh em cứ đắp thoải mái. Thì sau cùng khi mà gần hoàn tất, anh em kiếm một miếng bùi nhùi để rậm cho nó giống cái màu hang ngoài tự nhiên. Sau khi đắp hang xong thì anh em đến quy trình là setup nhá. Đấy, thêm một vài hoa lá thì anh em có thể thêm một cái cây trên cao nhé. Cây này cây rủ, lá cây là rủ, nó tre. Mình làm chuồng cho con pet của mình nhưng mà mình phải làm cả chỗ trú cho thức ăn của nó đấy, không là nó chết sớm đấy. Rồi, đẹp dai rồi. Tiếp theo là anh em trải nền bằng cát sa mạc như ban nãy tôi nói á. Các lại nhé, đổ nhẹ nó bụi mù. Rồi sau đó anh em rải đều vào nhá, cố gắng đẩy vào trong hang nhá. Anh em vẩy tí lên trên bố cục vừa đắp cho nó tự nhiên nhá. Đấy, đẹp rồi đấy. Ok rồi. Chúng ta đặt vào 2 góc nhá. Để sau cho chúng nó nhớ, một bên là nước, bên thức ăn. Đấy. Biển một bên và em một bên. Nhân vật chính của chúng ta là 2 cháu Gecko. Đó, 2 cháu Gecko rất đẹp dai. Anh em thấy không? Khi anh em chọn pet thì anh em cố gắng chọn những con nhanh nhẹn, hoạt bát, là những con khỏe. Đó, bây giờ thả vào nhá. Chuồng mới này. Stay. Đó. Rồi, ok, trên đây là tất cả những gì điều kiện cần và đủ để chúng ta có một cái bộ chuồng nuôi tiêu chuẩn và tối ưu nhất dành cho một cặp Leopard Gecko thật lằn da báo. Sắp tới tôi sẽ cho anh em xem quá trình chăm sóc và sinh sản nhá. Bắt đầu. Khi mà chúng ta mới nuôi, chúng ta nên chọn những con size chung nhé.
Đây như này là size chung này, là cũng được khoảng tầm mấy tháng tuổi rồi. Anh em đừng chọn bé quá là rất là khó nuôi. Tại vì sao? Bé quá thì ngay nguồn thức ăn thì nó cũng rất là khó tìm. Lúc bé quá thì thường nó ăn sâu quy hoặc là sâu cá rồng, nhưng mà lại là sâu lột cơ. Nếu mà vỏ cứng quá thì lại là khó tiêu thì sẽ ảnh hưởng đến tiêu hóa. Thêm vào nữa là tại sao anh em biết tại sao là phải là cát sa mạc không? Cát sa mạc là nguyên bản của nó là những vùng sa mạc như Trung Á này, hoặc sa mạc Gobi hay Sahara, thì cát ở sa mạc đấy rất là mịn. Chúng nó khi mà chúng nó ăn vào ấy thì chúng nó có thể là thải ra được ngon lành, nhưng không như cát sông, cát suối, cát xây nhà Việt Nam mình là dở hơi đấy. Tại vì rất nhiều sạn nhỏ, sạn đấy ăn vào thì về lâu về dài nó tích tụ ở trong ruột đấy. Các ruột thì hiện tại thì các cơ sở y tế riêng cho bò sát ở Việt Nam thì không có để mà xử lý được cái ca đấy. Tốt nhất là anh em chịu khó đầu tư tí nhá, chịu khó đầu tư tí. Ngoài tự nhiên thì bản địa của những con Leopard Gecko này ở những vùng Trung Á là của mấy ông Pakistan này, Iran, Iraq này, mấy ông dầu mỏ UAE đại loại vậy, mấy ông là hoàng tử Ả Rập đấy. Thì trong tự nhiên thì chúng nó thường là chui dưới hang sâu. Nhiệt độ ở ngoài sa mạc rất là khắc nghiệt. Bình thường thì buổi sáng thì có thể lên đến 45-50 độ, nhưng mà buổi tối thì lại chỉ còn có 15 đến 18 độ thôi. Thì khi mà chúng nó tìm thấy những cái hang sâu dưới đất ấy, thì những cái hang nó giúp cân bằng nhiệt độ. Thì bọn này đa phần là sống về đêm và săn mồi về đêm. Thế nên là chúng ta không cần đèn UV, và cũng không cần quá nhiều nhiệt. Thường thì tôi sẽ set cái mức nhiệt là khoảng tầm 25 đến 29 độ là thoải mái cho bọn nó sống. Chúng ta không cần đèn, không cần pad nhiệt hay là không cần những cái thiết bị phụ kiện khác. Thế nên là cũng rất tiện cho người nuôi. Về độ dễ nuôi thì con này theo cá nhân tôi, quan điểm cá nhân tôi thì nó là mức dễ nhất. Thì thứ nhất là về thức ăn dễ tìm này, thứ hai là size trưởng thành cũng không quá lớn, và độ tương tác thân thiện với con người rất tốt. Nuôi nó, nếu mà các bạn nuôi nó từ bé tí xíu lên thì các bạn gọi nó ra luôn đấy, ra luôn. Khôn không bằng chó đâu nhưng mà cũng gần bằng. Có cái hay về nuôi thằn lằn da báo là về cái đặc điểm sinh học của nó rất là thú vị. Thứ nhất là về tên gọi, chúng ta có thể thấy luôn là cái tên gọi nó sẽ nói lên cái đặc điểm của nó. Thằn lằn da báo, vì da nó giống con báo. Đấy, giống con báo mai hoa ấy. Hoa mai chứ, báo hoa mai, mai hoa nghiếu cũ. Chúng có những bộ da rất là đẹp, màu sắc sặc sỡ. Về sau này khi mà anh em pet capper nuôi trên thế giới có lai tạo ra rất là nhiều giống mới, cũng có nhiều màu, nhiều loại màu, đỏ, vàng, trắng, nâu, các loại kiểu vậy. Một phần ngoài tự nhiên nó sẽ bù canxi bằng cách là ăn chính cái da lột. Cái da của nó lột ra nhá, là ăn luôn. Ăn kiểu ăn như cả ăn sushi, ăn gỏi ấy. Đấy, thì sau mỗi một lần lột da như thế là nó sẽ phát triển hơn. Sau một thời gian khoảng tầm 20 đến 25 ngày hoặc là 30 ngày gì đó, nó sẽ lột da một lần. Là do anh em là chăm tốt hay là không. Trong chế độ ăn thì chúng nó chỉ ăn chủ yếu là côn trùng nhỏ, rán, dế, sâu. Đấy, và trong khi nuôi nhốt thì tôi vẫn khuyên anh em là nên dùng những cái canxi hoặc là vitamin bổ trợ để cho chúng nó bổ sung những cái vi chất tối thiểu để chúng nó phát triển. Cũng có nhiều nguồn tin là nói về cái đặc điểm sinh học của Leopard Gecko này là da của nó chống tia UV, nhưng thực ra không phải. Thực ra nếu chống tia UV được thì nó không phải là loài săn đêm. Anh em nhớ nhá. Săn đêm thì không có ánh sáng mặt trời rồi. Khi có ánh sáng mặt trời thì chắc chắn là sẽ có tia UV, hồng ngoại, tử ngoại và tất cả các tia khác. Thế nên là chúng nó là loài ăn đêm nên không phải là da chống được tia UV. Anh em phải nhớ nhá. Bình thường ở ngoài tự nhiên thì bọn Leopard Gecko này có một cái gọi là cái khứu giác rất là nhạy. Đôi khi chúng nó có thể phát hiện những con dế hay những con sâu cách chúng nó khoảng tầm 10 m, 15 m. Đây cái hay là trong bóng tối mà nó phát hiện được con mồi ở cách nó khoảng 10-15 m mà nó tìm đến để nó săn. Thì đấy là một cái đặc điểm mà tôi thấy là khá thú vị khi mà anh em nuôi những con Leopard Gecko này. Thứ hai là cái vòng đời của nó để mà nuôi đến giai đoạn trưởng thành thì anh em mất khoảng tầm 1 năm rưỡi đến 1 năm 8 tháng gì đó là chúng nó có thể sinh sản được những quả trứng đầu tiên. Trong tự nhiên thì Leopard Gecko này có một chiếc đuôi rất là béo. Mục đích của nó là gì thì nó là lưu trữ chất béo để dự trữ trong những cái lúc mà đói ăn.
thì chúng nó sẽ tiêu thụ cái chất béo ở trong đuôi. Với là nó cũng chỉ là một mắt xích trong chuỗi thức ăn của toàn bộ hệ sinh thái sa mạc thôi nhá. Thế nên nó cũng có thể kẻ thù trực tiếp và kẻ thù gián tiếp. Thì trong lúc mà chạy trốn chúng nó có thể bỏ đuôi lại. Và cái hay đó là khi bị mất đuôi, trong tương lai đuôi sẽ mọc lại. Tuy không đẹp bằng đuôi cũ nhưng sẽ mọc lại. Rất tếu táo. Cái thứ hai là chúng nó có mí mắt nhá. Leopard gecko có mí mắt để tránh bụi cát sa mạc. Thế là về độ dễ nuôi thì tôi thấy là nó là số 1 đấy. Chưa thấy con số 2 đâu. Và cách tương tác cũng rất là hay nhá. Thì hôm trước thì tôi có soi bụng và thấy em nó là bắt đầu là lên trứng rồi. Có 2 quả trứng mờ mờ. Nếu các bạn dùng đèn flash soi ở dưới bụng này thì sẽ thấy hai quả nằm hai bên. Thường thì Leopard gecko sẽ đẻ 2 quả một lần. Và một năm có thể đẻ 3 đến 4 lần. Đó, thì bây giờ điều đầu tiên trước mắt, nếu các bạn muốn sinh sản và nhân giống loài này thì chúng ta nên tìm một người bạn trai hot boy cho em nó. Và tôi đã liên hệ được với cả anh em của tôi. Và tôi mượn được một hot boy rất là đẹp để cho anh em xem. Đó. Tèn. Và đây là người bạn trai của em nó sau khi mượn được, anh em thấy không? Rực lửa không? Đẹp không? Đỏ nhá, cà rốt nhá. Rất là đẹp luôn. Đây, cặp này sẽ trong tương lai gần sẽ cho ra những sản phẩm khá là thú vị. Anh em đợi tôi nhá. Công tác tiền chế thì chúng ta cần phải chuẩn bị một cái ổ đẻ sẵn cho em nó. Chúng ta cần một cái hộp nhựa, hộp dị được. Anh em lấy hộp dị được nhưng phải hộp nhựa. Và sau đó là anh em tìm mua cho tôi. Anh em tìm mua cho tôi cái đất. Gọi người ta trồng cây gọi là đất perlite, nó là dạng đá bọt. Đá bọt này là nó có giữ nước nhá. Thì anh em lấy khoảng tầm 2 phân, kiếm một cái hộp khoảng 20 phân và 12 phân. Anh em đổ cho tôi một lớp đá bọt khoảng 2 phân. Sau đó anh em đổ nước vào. Đổ nước vào làm sao cho không có nước đọng ở dưới thành đáy hộp là ok. Vì bọn Leopard gecko rất hay, chúng sẽ tự tìm đến nguồn ẩm và đẻ trứng trong đó. Bây giờ tôi làm cái ổ đẻ cho nó đây. Chắc khoảng tầm, tôi nghĩ là khoảng tầm 2 tuần nữa là em nó đẻ. Thì chúng ta bắt đầu là đưa ổ đẻ vào trong chuồng và nuôi đến lúc em nó đẻ trứng nhá. Trên nào em, hôm qua tôi thấy em nó bắt đầu đào bới ổ đẻ. Tôi nghĩ chắc chắn là ở dưới cái hộp đẻ này là có trứng. Anh em tin tôi đi. Đấy, y như rằng đúng luôn, có trứng anh em ạ. Thế mới tếu chứ. Đúng 2 tuần luôn. Đấy, điều đầu tiên anh em là phải, khi mà phát hiện ra em nó đã đẻ rồi nhá, thì phải tách trứng nhẹ nhàng, cầm trứng lên nhẹ nhàng. Nhưng trước đó anh em phải chuẩn bị cái ổ đẻ trước nhá. À, ổ ấp. Lần này là ổ ấp chứ không phải ổ đẻ. Đây, trứng của em ở đây, 2 quả to nhá, to vãi nho luôn. Anh em thấy không? Thì anh em chuẩn bị cho tôi cái ổ ấp. Cái ổ ấp thì cũng không khác cái ổ đẻ cả, nhưng mà có khác một tí xíu là anh em cho tôi một cái vỉ nhựa lên để cách ly giữa cái đất nền. Chỉ cần cách ly cái đất nền để trứng nó không chạm trực tiếp vào cái đất ấp này. Thì để tránh những cái vi sinh nó bám vào, nó làm gây mốc trứng trong tương lai. Đấy, anh em làm việc hết sức nhẹ nhàng nhá. Đấy, anh em có thể đánh dấu vào. Anh em có thể đánh dấu vào quả trứng là ngày vào lò là ngày bao nhiêu. Thì sau 45 đến 50 ngày thì anh em sẽ có những lứa baby đầu tiên. Cái này mới là hay này. Anh em lại đợi tôi 45 ngày nữa nhé. Leopard gecko này nó sẽ phát triển trứng phôi tốt ở nhiệt độ 28 đến 31 độ rưỡi. Thì thôi thì tôi khuyên anh em mà chơi phát 30 cho nó chắc. Nó nằm giữa cái khung an toàn. Tôi thì tôi thích an toàn, tôi không thích mạo hiểm. Vì bò sát này rất là hay. Nếu chúng ta ấp ở nhiệt độ thấp thì có một số loài sẽ ra giới tính cái. Nếu chúng ta ấp ở nhiệt độ cao, một số loài thì lại ra giới tính đực. Thế nên là chúng ta cứ chơi vào giữa 50-50, còn đâu còn lại là số phận nhá anh em nhá. Thôi xin chào, bây giờ thì tôi sẽ đem trứng đi ấp. Anh em lại đợi tôi 45 đến 50 ngày nhá. Ten, chờ đợi mãi cùng em cũng tới. Vậy là sau thế nào nhở? Hôm nay 46 ngày và 22 giờ.
Đây là những bé gecko đầu tiên của chúng ta. Anh em Tiến Nghị zoom đây này. Nhìn đi. Những baby đầu tiên của trại đây. Những em đầu tiên đặt nền móng cho OEG Animal đây. Đó, sau khi các em nó nở ra thì anh em sẽ bốc chúng ra một cái phòng cách ly, buồng gọi là buồng cách ly để nuôi đến size chung. Như cái size mà tôi ấy thường hay bắt để về nuôi đó. Anh em đợi tôi để tôi lại cái chuồng nha. Đây, anh em kiếm cho tôi một cái chuồng. Thủy tinh cũng được, nhựa cũng được, hay cái gì cũng được, kể cả đôi khi là thùng các tông cũng được, thùng đựng mì ấy. Vì sao lại phải cách ly thì đây tôi cắt nghĩa cho anh em. Khi những em gecko leopard còn bé thì chúng ta không thể dùng cái mùn chuyên dụng được. Tại vì hệ tiêu hóa của chúng còn rất yếu nhá. Hệ tiêu hóa còn rất yếu. Cho nên chúng ta không thể dùng cát hay là những thứ vật liệu mà nhỏ, chúng sẽ đôi khi là chúng sẽ liếm vào và gây ảnh hưởng cho hệ tiêu hóa. Thế nên tôi khuyên anh em, thứ nhất là nên dùng giấy A4 trắng, giấy in A4 trắng, cũng không nên dùng giấy báo nhá. Tại vì trong giấy báo là có cái mực báo ấy, cái mực để in báo ấy là trong đó có chì, cũng không tốt, khi mà nó liếm vào cũng không tốt. Thế nên là tốt nhất là giấy ăn hoặc là giấy A4 trắng tinh, thế là ok rồi. Bây giờ tôi sẽ cho anh em xem những miếng ăn đầu tiên cho các em baby này. Bắt đầu. Anh em cố gắng vặt lấy cái đít của con dế. Đấy. Quay ngược lại gắp. Bây giờ mớm nhử. Thì anh em đầu tiên là anh em phải cho cái nước của dế đó ra một tí đã. Vặt ra thì thường là sẽ có nước. Chính cái nước đấy sẽ là cái nước dẫn mà để cho mấy cháu nó ăn bữa đầu tiên này. Anh em nhìn này. Khi ăn anh em cho nó liếm trước nhá. Đấy, thấy chưa? Đấy, ăn rồi. Đấy, thấy chưa? Ngon. Khi cho ăn thì anh em cố gắng cạ cái nước dế này vào mồm để cho nó liếm nhé. Nó liếm trước nó sẽ ăn được mạnh hơn. Và sau này chúng nó có phản xạ đớp. Phải rung trước mặt nó. Đấy, ăn. Đấy, vậy là hai cháu gecko chúng ta đã có những bữa ăn đầu tiên. Sau khi ăn xong thì chúng ta sẽ cho ra chuồng của chúng nó. Chúng ta sẽ nuôi khoảng tầm 2 đến 3 tháng thì con gecko của chúng ta sẽ đạt cái size chung. Thì cái size đó thì nó đã khỏe rồi. Tại vì tôi nuôi sinh sản ở đây thì tôi có kinh nghiệm và tôi trải nghiệm rồi. Thì với tôi là đơn giản, nhưng với anh em mới bắt đầu thì đấy là một cái là cũng hơi vất vả. Thì tôi khuyên anh em là nuôi lại loại nhỡ luôn, chứ không phải nuôi lại bé như này, khổ lắm. Tất cả những quá trình vừa rồi là tôi đã review cho anh em toàn bộ quá trình nuôi những cháu gecko, leopard gecko từ baby đến trưởng thành và sinh sản. Đó là tất cả những quy trình cần thiết để nuôi một động vật nào đó hay là một em pet nào đó mà chúng ta muốn nuôi. Tôi cũng có những cái lời khuyên cho anh em là trước khi nuôi bất kỳ một loại động vật nào hay là một loài nào thì anh em lên trước mắt đầu tiên anh em nên đọc qua tài liệu về loài đó. Nhớ nhá, cái đấy rất quan trọng, chứ không phải anh em cứ có tiền anh em mua đâu. Với tôi không quan trọng anh em nuôi những con pet đắt tiền ra làm sao, nhưng quan trọng với tôi anh em nuôi chúng như thế nào. Chúng ta phải đảm bảo một cái phúc lợi tối ưu nhất cho em thú mình nuôi, chứ không phải là chúng ta là thích nuôi là nuôi và thích hứng lên là nuôi đâu. Thế nên tôi vẫn khuyên anh em là nên suy nghĩ thật kỹ và đọc trước tài liệu trước khi bắt tay vào nuôi bất kỳ một loại thú nào. Và một cái điều hay nữa, trong kênh này thì tất cả những động vật tôi sinh sản được thì tôi sẽ tặng anh em, và anh em hãy đăng ký kênh. Sau này biết đâu một ngày đó anh em sẽ được tặng chính những con pet mà tôi sinh sản được ở trong kênh này. Xin chào và hẹn gặp lại.